Trong video trước, bạn đã học về thuật toán phát hiện đối tượng cửa sổ trượt sử dụng mạng tích chập, nhưng chúng ta đã thấy rằng nó quá chậm. Trong video này, bạn sẽ học cách triển khai thuật toán đó bằng phương pháp tích chập. Hãy xem điều này có nghĩa là gì. Để xây dựng triển khai tích chập của cửa sổ trượt, trước tiên hãy xem cách bạn có thể biến các lớp được kết nối đầy đủ trong mạng Neutron của mình thành các lớp tích chập. Trước tiên, chúng ta sẽ thực hiện điều đó trên slide này, và sau đó ở slide tiếp theo, chúng ta sẽ sử dụng các ý tưởng từ slide này để chỉ cho bạn cách triển khai tích chập. Vì vậy, giả sử rằng thuật toán phát hiện đối tượng của bạn nhập các ảnh có kích thước 14 x 14 x 3. Kích thước này khá nhỏ, nhưng chỉ nhằm mục đích minh họa. Và giả sử nó sử dụng các bộ lọc 5 x 5, và giả sử nó sử dụng 16 bộ lọc để ánh xạ nó từ 14 x 14 x 3 thành 10 x 10 x 16. Và sau đó thực hiện gộp cực đại 2 x 2 để giảm nó xuống 5 x 5 x 16. Sau đó có một lớp được kết nối đầy đủ để kết nối với 400 đơn vị. Sau đó là một lớp được kết nối đầy đủ khác. Và cuối cùng xuất ra Y bằng cách sử dụng một đơn vị softmax. Để thực hiện thay đổi mà chúng ta sẽ cần trong giây lát, tôi sẽ thay đổi hình ảnh này một chút, và thay vào đó, tôi sẽ xem Y như 4 số tương ứng với xác suất lớp của 4 lớp mà đơn vị softmax đang phân loại. Và 4 lớp có thể là người đi bộ, xe hơi, xe máy và nền hoặc một cái gì đó khác. Bây giờ điều tôi muốn làm là chỉ ra cách các lớp này có thể được biến thành các lớp tích chập. Vì vậy, CONNET sẽ vẽ giống như trước đây cho một vài lớp đầu tiên. Và bây giờ một cách để triển khai lớp tiếp theo này, lớp được kết nối đầy đủ này, là triển khai nó như một bộ lọc 5 x 5. Và hãy sử dụng 400 bộ lọc 5 x 5. Vì vậy, nếu bạn lấy một ảnh 5 x 5 x 16 và tích chập nó với một bộ lọc 5 x 5, hãy nhớ rằng một bộ lọc 5 x 5 được triển khai dưới dạng 5 x 5 x 16, bởi vì quy ước của chúng ta là bộ lọc nhìn qua tất cả 16 kênh. Vì vậy, 16 này và 16 này phải khớp nhau, và vì vậy đầu ra sẽ là 1 x 1. Và nếu bạn có 400 bộ lọc 5 x 5 x 16 này, thì chiều đầu ra sẽ là 1 x 1 x 400. Và vì vậy, thay vì xem 400 này như một tập hợp các nút, chúng ta sẽ xem đây là một khối 1 x 1 x 400. Và về mặt toán học, điều này giống như một lớp được kết nối đầy đủ vì mỗi nút trong số 400 nút này có một bộ lọc có kích thước 5 x 5 x 16. Và vì vậy, mỗi giá trị trong số 400 giá trị đó là một số hàm tuyến tính tùy ý của các kích hoạt 5 x 5 x 16 này từ lớp trước. Tiếp theo, để triển khai lớp tích chập tiếp theo, chúng ta sẽ triển khai một phép tích chập 1 x 1. Và nếu bạn có 400 bộ lọc 1 x 1, thì với 400 bộ lọc, lớp tiếp theo sẽ lại là 1 x 1 x 400. Vì vậy, điều đó mang lại cho bạn lớp được kết nối đầy đủ tiếp theo này. Và sau đó cuối cùng, chúng ta sẽ có một bộ lọc 1 x 1 khác. Sau đó là một kích hoạt softmax để tạo ra một khối 1 x 1 x 4 để thay thế cho 4 số mà mạng đang xuất ra. Vì vậy, điều này cho thấy cách bạn có thể lấy các lớp được kết nối đầy đủ này và triển khai chúng bằng cách sử dụng các lớp tích chập để các tập hợp đơn vị này thay vào đó được triển khai dưới dạng các khối 1 x 1 x 4 và 1 x 1 x 4. Được trang bị chuyển đổi này, hãy xem cách bạn có thể có một triển khai tích chập của phát hiện đối tượng cửa sổ trượt. Và phần trình bày trên slide này dựa trên tài liệu tham khảo Overfit ở phía dưới của Pierre Cerny, David Eisen, Giang Zhang, Michael Matthew, Ralph Fergus và Jen Lecken. Giả sử rằng đầu vào mạng tích chập cửa sổ trượt của bạn là ảnh 14 x 14 x 3. Và một lần nữa, tôi chỉ sử dụng các số nhỏ như ảnh 14 x 14 trong slide này chủ yếu để làm cho các số và hình minh họa đơn giản hơn. Vì vậy, như trước đây, bạn có một mạng Neutron như sau, cuối cùng xuất ra một khối 1 x 1 x 4 là đầu ra của đơn vị softmax của bạn. Và một lần nữa, để đơn giản hóa bản vẽ ở đây, 14 x 14 x 3 về mặt kỹ thuật là một khối,
5 x 5 hoặc 10 x 10 x 16 về mặt kỹ thuật là một khối. Nhưng để đơn giản hóa bản vẽ cho slide này, tôi sẽ chỉ vẽ mặt trước của các khối này. Vì vậy, thay vì vẽ, bạn biết đấy, khối 1 x 1 x 400, tôi sẽ chỉ vẽ các phần 1 x 1 của tất cả những thứ này, phải không? Vì vậy, chỉ cần bỏ thành phần 3 chiều của các bản vẽ này cho slide này. Vì vậy, giả sử rằng đầu vào ConvNet của bạn là ảnh 14 x 14 hoặc ảnh 14 x 14 x 3, và ảnh tập kiểm tra của bạn là 16 x 16 x 3. Vì vậy, bây giờ tôi đã thêm sọc màu vàng đó vào đường viền của hình ảnh này. Vì vậy, trong thuật toán cửa sổ trượt ban đầu, bạn có thể muốn nhập vùng màu xanh lam vào một ConvNet và chạy nó một lần để tạo ra một phân loại 0 hoặc 1, và sau đó trượt nó xuống một chút. Hãy sử dụng bước nhảy của 2 pixel, và sau đó bạn có thể trượt nó sang phải 2 pixel để nhập hình chữ nhật màu xanh lá cây này vào ConvNet và chạy lại toàn bộ ConvNet và nhận một nhãn khác 0 hoặc 1. Và sau đó bạn có thể nhập vùng màu cam này vào ConvNet và chạy nó thêm một lần nữa để nhận một nhãn khác. Và sau đó thực hiện lần thứ tư và lần cuối cùng với hình vuông màu tím, bây giờ ở phía dưới bên phải. Và vì vậy, để chạy cửa sổ trượt trên ảnh 16 x 16 x 3 này, đó là một ảnh khá nhỏ. Bạn chạy ConvNet này từ trên 4 lần để nhận được 4 nhãn. Nhưng hóa ra rất nhiều tính toán được thực hiện bởi 4 ConvNet này là trùng lặp rất nhiều. Vì vậy, những gì triển khai tích chập của cửa sổ trượt thực hiện là nó cho phép 4 lần chuyển tiếp này của ConvNet chia sẻ rất nhiều tính toán. Cụ thể, đây là những gì bạn có thể làm. Bạn có thể lấy ConvNet và chỉ cần chạy nó, các thông số tương tự, cùng một bộ lọc 5 x 5, tất cả 16 bộ lọc 5 x 5, và chạy nó. Và bây giờ, bạn có thể có một khối đầu ra 12 x 12 x 16 và sau đó thực hiện gộp cực đại, giống như trước đây. Bây giờ bạn có 6 x 6 x 16, chạy qua 400 bộ lọc 5 x 5 tương tự của bạn để có được khối 2 x 2 x 40. Vì vậy, bây giờ thay vì 1 x 1, vì vậy thay vì một khối 1 x 1 x 400, thay vào đó bạn có một khối 2 x 2 x 400. Chạy nó qua bộ lọc 1 x 1 của bạn, cung cấp cho bạn một khối 2 x 2 x 400 khác thay vì 1 x 1 x 400. Thực hiện điều đó thêm một lần nữa, và bây giờ bạn còn lại một khối đầu ra 2 x 2 x 4 thay vì 1 x 1 x 4. Và hóa ra tập hợp con 1 x 1 x 4 màu xanh lam này cho bạn kết quả của việc chạy trong ảnh 14 x 14 ở góc trên bên trái. Khối 1 x 1 x 4 ở trên cùng bên phải này cung cấp cho bạn kết quả trên cùng bên phải. Phía dưới bên trái cung cấp cho bạn kết quả của việc triển khai nội dung trên vùng 14 x 14 phía dưới bên trái. Và khối 1 x 1 x 4 phía dưới bên phải cung cấp cho bạn kết quả tương tự như chạy ConvNet trên vùng 14 x 14 phía dưới bên phải. Và nếu bạn xem qua tất cả các bước của phép tính, hãy xem ví dụ màu xanh lá cây. Nếu bạn cắt ra chỉ vùng này và chuyển nó qua ConvNet ở trên, thì các kích hoạt của lớp đầu tiên sẽ chính xác là vùng này. Kích hoạt lớp tiếp theo của gộp cực đại sẽ chính xác là vùng này, và sau đó lớp tiếp theo sẽ như sau. Vì vậy, quá trình này làm gì? Thông tin tích chập này làm gì là thay vì buộc bạn phải chạy chuyển xuôi trên 4 tập hợp con của ảnh đầu vào một cách độc lập. Thay vào đó, nó kết hợp tất cả 4 thành một phép tính 4 phần, và chia sẻ rất nhiều tính toán trong các vùng của ảnh chung cho cả 4 mảng 14 x 14 mà chúng ta đã thấy ở đây. Bây giờ, chúng ta hãy xem qua một ví dụ lớn hơn. Giả sử bây giờ bạn muốn chạy cửa sổ trượt trên ảnh 28 x 28 x 3. Hóa ra nếu bạn chạy chuyển xuôi theo cùng một cách, thì bạn sẽ kết thúc với đầu ra 8 x 8 x 4. Và điều này tương ứng với việc chạy cửa sổ trượt với vùng 14 x 14 đó. Và điều đó tương ứng với việc chạy cửa sổ trượt đầu tiên trên đó. Điều đó cung cấp cho bạn đầu ra tương ứng với góc trên cùng bên trái. Sau đó sử dụng bước nhảy là 2 để dịch chuyển một cửa sổ qua, một cửa sổ qua, một cửa sổ qua, về, và có 8 vị trí. Vì vậy, điều đó cung cấp cho bạn hàng đầu tiên này, và sau đó khi bạn đi xuống hình ảnh, điều đó cũng cung cấp cho bạn tất cả các đầu ra 8 x 8 x 4 này. Và đó là do gộp cực đại của 2
mà điều này tương ứng với việc chạy mạng neuron của bạn với bước nhảy là 2 trên ảnh gốc. Vì vậy, để tóm tắt lại, để triển khai cửa sổ trượt trước đây, những gì bạn làm là bạn cắt ra một vùng, giả sử đây là 14 x 14, và chạy nó đến cơn nét của bạn, và làm điều đó cho vùng tiếp theo. Sau đó thực hiện điều đó cho vùng 14 x 14 tiếp theo, sau đó là vùng tiếp theo, rồi vùng tiếp theo, rồi vùng tiếp theo, rồi vùng tiếp theo, và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hy vọng rằng vùng đó nhận ra chiếc xe. Nhưng bây giờ thay vì làm điều đó một cách tuần tự, với cách triển khai tích chập này mà bạn đã thấy trong slide trước, bạn có thể triển khai toàn bộ ảnh hoặc có thể là 20 x 28 và thực hiện tất cả các dự đoán cùng một lúc bằng một lần truyền xuôi qua mạng tích chập lớn này và hy vọng nó nhận ra vị trí của chiếc xe. Vì vậy, đó là cách bạn triển khai cửa sổ trượt một cách tích chập và nó làm cho toàn bộ quá trình hiệu quả hơn nhiều. Bây giờ, thuật toán này vẫn còn một điểm yếu, đó là vị trí của các hộp giới hạn sẽ không quá chính xác. Trong video tiếp theo, hãy xem cách bạn có thể khắc phục vấn đề đó.